Liệu 3.000 Yên có xứng với một em high grade hay không? Hoàn toàn xứng đáng. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với bài gameplay review của Daddy Scanner. Và hôm nay là bài review của mình về High Grade Universal Century Moon Gundam. Bài gameplay review lần này tiếp tục được tài trợ bởi các bạn tuyệt vời đến từ Titan Gameplay Shop. Mình có đến mua hàng với một chú thích, các bạn nhớ xem mọi nhé. Nào here we go. Đi thẳng vào mặt đội hình thì mình có thể nói Moon Gundam đẹp kinh khủng. Mình không ngờ là Bandai lại có thể chơi lớn khi Moon Gundam chưa có một bộ phim nào hỗ trợ cho, mà Bandai lại có thể đầu tư và làm ra một kit đẹp tuyệt vời đến như vậy. Trong quá trình lắp ráp, mình có cảm giác như đang lắp một con Blu-ray dưới mát high grade. Và nếu bạn là một người thích kẻ lăn chìm như mình chẳng hạn, thì Moon Gundam 100% dành cho bạn. Như các bạn thấy, toàn bộ kit từ đầu đến chân có rất nhiều chi tiết cho bạn múa bút, và nó thật sự tạo ấn tượng mạnh đến cho người xem. Một điểm mình rất thích ở gameplay lần này đó chính là phần đầu với hai cặp sừng to ở phía sau. Theo đúng như trong hình minh họa thì hai cái đường đen to trên đầu là màu xanh lá cây, nhưng đối với một người chuyên lắp chay như mình, lấy bút đen bôi lên cũng trông rất là đẹp rồi. Và sẽ là một thiếu sót lớn khi mình không nói đến phần trăng lưỡi liềm Psycho Blade ở đằng sau. Mình dành cả buổi tối để kẻ lằn chìm cho nó, và nó thực sự xứng đáng với công sức của mình. Theo mình thì cái phần Psycho Blade mặt trăng là một trong những điểm sáng nhất của Moon Gundam. Nó cùng với tất cả các ưu điểm trên khiến Gundam của bạn mang một vẻ đẹp cực kỳ ma mị và bí ẩn. Thiệt mà, thằng ông nội này toàn inno không à. Màu sắc của gameplay tiếp tục là một điểm cộng dành cho nó. Bạn có được sự kết hợp của 6 màu bao gồm 2 tông màu trắng, tím, vàng, xám và đỏ. 2 tông màu trắng bao gồm trắng mờ và trắng bóng được lồng ghép với nhau rất thông minh và tinh tế, khiến gameplay của bạn có thêm sự đa dạng và màu sắc hơn so với con high grade thông thường. Và một lần nữa, phần Psycho Blade lại tỏa sáng ở một màu sắc với phần màu đỏ trong cực kỳ tuyệt vời. Nói nó là màu đỏ trong cũng không đúng cho lắm khi bạn chỉ phần nào thấy được cái chi tiết ở bên trong. Nhưng nhờ vậy, phần Psycho Blade lại khiến Moon Gundam mang cho mình một phong cách riêng, và mình đánh giá rất cao cái phong cách này. Đặc biệt hơn ở gameplay lần này, không có một sticker nào dành cho nó cả. Không chỉnh sửa màu sắc, không ống nhắm, không cảm ứng và thậm chí là không sticker dành cho mắt luôn. Bạn được cho hai phần mắt màu xanh lá cây và màu clear như thế này. Thì hiện tại là mình đang xài cái bắt màu xanh lá, sau đó mình tô đen cái phía sau mắt khiến cho phần mắt xanh được nổi ra hơn. Tuy nhiên, mình cũng mong là có một sticker mắt cho nó sáng sáng lên, nhưng không có thì đành chịu vậy. Tiếp theo là phần biên độ cử động, thì ở Moon Gundam lần này chắc chắn sẽ không làm bạn thất vọng. Bạn có thể pose được hầu hết các tướng mà bạn có thể nghĩ ra. Tuy nhiên, một điều mình cần nói trước ở đây đó chính là tất cả các khớp đều không phải là nhựa mềm. Do đó, điểm cộng và điểm trừ của nó đều có đủ cả. Và để đi sâu hơn thì phần đầu có thể nhìn lên được tầm bao nhiêu đây và nhìn xuống được tầm bao nhiêu đây. Tiếp theo là phần khớp vai, thì ở đây có rất là nhiều thứ bạn có thể chuyển động. Trước tiên, bạn có thể kéo nó ra để các bạn có thể đẩy vai ra trước và sau. Đồng thời, bạn cũng có thể đẩy cái phần khớp vai lên như thế này. Như vậy, chuyển động vai của bạn cũng rất là thoải mái. Phần giáp này có thể di chuyển lên xuống. Tay kết hợp với vai nên có thể đưa lên rất là cao. Xoay ở bắp tay, gặp lại ở khuỷu tay và cổ tay là một khớp bì. Ở phần backpack thì bạn có thể di chuyển cái tay nối này qua lại và lên xuống. Ngoài ra, bạn có thể kéo nó ra như thế này, với hai khớp một ở đây và một ở đây, giúp đỡ cho tấm Psycho Blade. Bạn cũng được cho một cây đỡ này, mình hay sử dụng cái cây đỡ này hơn do nó là nhựa nguyên khối, do đó khi gắn miếng plate vào thì nó sẽ chắc chắn hơn. Tiếp theo là phần khớp eo, thì khi bạn để bình thường thì chuyển động nó rất là hạn chế, nhưng khi bạn kéo nó lên thì đây là một câu chuyện khác. Bạn có thể nghiêng ra trước, sau, phải, trái rất là thoải mái, nhưng đến lúc này mặt trái của việc nó không có khớp mềm lại xuất hiện. Như các bạn thấy, phân nhựa của mình đã bắt đầu trắng đi, nhìn nó khá là sợ. Do đó, mình đề nghị các bạn bôi một lớp 502 mỏng lên bề mặt để gia cố nó lại, phòng trường hợp xấu nhất xảy ra. Váy trước thì như trong sách hướng dẫn, Bandai có kêu bạn cắt nó ra làm đôi, và nó di chuyển cũng rất là thoải mái. Váy bên đưa lên, váy sau tương tự. Bên trong khớp háng bạn có thêm một khớp, nên bạn có thể đưa toàn bộ phần chân lên trước như thế này. Tiếp tục ở đây, điểm yếu của nó lại xuất hiện. Thì như các bạn thấy, nó cũng trắng luôn rồi. Nhưng dù gì đi nữa, bạn cũng đừng sợ nó gãy do trên thế giới chưa có một báo cáo nào là bị gãy ở đây hết cả. Chỉ cần khi các bạn chơi thì nhẹ nhàng với em nó một tí là ổn. Đây là cú xoạc chân,
xoay ở bắp đùi. Đây là cú đá về phía trước và về phía sau. Phần gập gối thì theo mình, đây là level của Master Race luôn rồi. Khi gặp lại thì phần giáp gối sẽ tách ra làm 3, lộ các phần chi tiết ở bên trong. Cực kỳ ngon. Phần giáp phía sau chân có thể di chuyển lên. Phần này cũng tương tự. Phần này cũng vậy luôn. Phần cổ chân thì đây là nghiêng sang phải và trái. Và đây là gập ra phía trước và sau. Rất là tốt. Tiếp theo là phần phụ kiện. Và đây là Moon Gundam với tất cả những gì đi kèm theo với nó. Trước tiên bạn có một bộ tay cầm vũ khí, một bộ bàn tay xòe và một bàn tay bên phải có ngón trỏ để cầm súng năng lượng. Kế đến bạn có một cây súng năng lượng. Nó chỉ là 2 miếng nhựa ghép lại với nhau, bình thường thôi, không có gì đặc biệt cả. Tiếp theo bạn có một rìu năng lượng. Thậm chí trên rìu cũng có rất nhiều chi tiết cho bạn kẻ lằn chìm. Lưỡi beam được gắn vào rìu như thế này và trông nó rất là đẹp. Và rìu được cất vào phía sau backpack bằng cái lỗ này khi không sử dụng. Tiếp theo bạn có 4 hiệu ứng nhỏ để tạo thành Butterfly Edge. Trước tiên bạn lấy nó ra khỏi cái phần cẳng tay. Sau đó xoay cả hai bên ra. Gắn nó vào. Thì đây là Butterfly Edge của bạn. Ngoài ra bạn có thể gắn nó vào phần cẳng tay để nó lòi ra như thế này. Điểm đặc biệt của Moon Gundam đó chính là cái tấm Sideshow Plate. Nó bao gồm 8 miếng nhỏ được kết hợp lại với nhau. Mỗi miếng đều có 2 cầu nối ở hai bên để gắn vào. Bạn chỉ cần trượt nó vào, đẩy lên là xong. Và nếu như bạn có thắc mắc thì một khi bạn đã mua 2 con, bạn cũng có thể tạo thành Full Moon bằng cách nối nó lại bằng các cầu nối nhỏ ở hai bên. Ngoài ra, bạn có thể ghép 2 miếng lớn lại thành một miếng dày hơn. Để làm gì thì mình cũng chẳng biết nữa. Hoặc bạn có thể sử dụng cái cầu nối này. Một đầu bạn gắn vào lỗ ở trên khiên, đầu còn lại bạn gắn vào lỗ ở trên phần cẳng tay. Thì đây là tấm khiên của bạn. Cuối cùng, bạn có thể bẻ phần mặt chân cong lại như thế này. Thêm vào đó là các cầu nối để gắn vào Gundam và nguyên một cái base với phần nhựa đen trông rất đẹp. Để nối vào Gundam, bạn tóc vấy sau của nó lên, sau đó gắn vào cái lỗ ở trên đít là xong. Vậy là đã xong bài review High Grade Universal Sentry Moon Gundam. Tốt ngoài sự mong đợi. Biên độ cử động tuyệt vời, màu sắc đẹp mắt, vũ khí đi kèm phong phú cộng với tấm Sideshow Plate mặt trăng rất đẹp. Chỉ có một điểm trừ duy nhất là giá thành của nó khá cao so với mặt bằng chung của High Grade. Nhưng ngẫm đi ngẫm lại thì bạn cũng đã có thêm một cái base đi kèm. Và do đó, đây quả là một cái giá rất hời để sở hữu một em Gunpla tuyệt đẹp đến như vậy. Nhưng đó là ý kiến riêng của mình. Còn các bạn thì sao? Comment cho mình biết nhé. Và bạn nào muốn mua cho mình một em thì link mua hàng của Titan Gunpla Shop đã có sẵn với một chú thích. Liên hệ để được giá tốt nhất đó. Mình là Đi. Và một lần nữa cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã dành thời gian xem clip của mình. Để một like nếu các bạn thích. Và đừng quên trở lại để xem thêm các bài Gunpla review tiếp theo nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.